Bạn có bao giờ bước chân vào một trung tâm thương mại vắng ngắt, nghe tiếng biển quảng cáo cũ va vào nhau loẹt xoẹt, rồi chợt tưởng như có ai dõi theo từ sau lớp tường bong sơn? Hãy thử tưởng tượng, giữa mạng lưới hành lang tối, đèn neon chập chờn như hàng nến hấp hối, tồn tại một cư dân thầm lặng, đã luồn lách sau vách tường suốt nhiều năm. Đêm nay, kênh Nhịp Sống mời bạn cùng bật chiếc đèn pin tưởng tượng, theo dấu phấn trắng, bước vào nhịp tim rón rén của bảo vệ trẻ tên Lâm, vén bức màn ma mị phủ lên An Phúc Plaza. Khi camera tắt đồng loạt lúc 1 giờ sáng và bóng đen trườn qua màn hình như vệt sương, sự thật hé lộ, đôi khi điều đáng sợ nhất không nằm ở thế lực siêu nhiên, mà ở tiếng thở của một người bị thế giới lãng quên, vang vọng ngay sau bức tường bạn vẫn tưởng là đặc. Hãy hít sâu và đừng chớp mắt, vì cái bóng đó có thể vẫn đang áp sát lưng bạn, chỉ cách một lớp gạch mỏng. Tiếng khóa sắt lạch cạch vang lên, như một nhát dao cắt đôi bầu không khí đêm, khi Lâm xoay chìa, mở cổng phụ bước vào An Phúc Plaza, tòa nhà 6 tầng từng một thời rực rỡ đèn màu, nay phủ lớp bụi mờ và những mảng sơn bong tróc. Ngay cả tấm biển chữ nổi trên cao cũng mất đi vài ký tự, để lại những khe hở đen ngòm như hàm răng gãy. Gió mùa hạ thổi qua lan can kính vỡ, kéo theo mùi ẩm mốc và hương nhang xa xưa từ ngôi miếu nhỏ cạnh bãi giữ xe. Lâm hít một hơi thật sâu, cảm nhận hơi lạnh len qua bộ đồng phục bảo vệ vừa được phát đêm qua. Anh đưa tay chỉnh lại cầu vai và bật đèn pin, ánh sáng mảnh mai lọt thỏm trong đại sảnh tối om, nơi những tấm bạt phủ kiosk cuốn lại như tấm khăn liệm thừa. Nhịp chân Lâm vang đơn độc trên sàn đá hoa cương loang lổ. Bảo, ca trưởng gầy gò lớn tuổi, đã giao chìa khóa và sổ bản giao trước khi lững thững lái xe máy về nhà. Căn phòng bảo vệ sát cổng, sau treo tấm sơ đồ trung tâm mua sắm, mực đỏ đánh dấu những camera đang hỏng hoặc mất nguồn. Bên trên, Bảo nguệch ngoạc dòng chữ giờ rất kỳ lạ, 1 giờ tắt, 1 giờ 15 phút mở. Lâm nhíu mày. Những đồn đại dân quanh vùng càng khiến anh nghĩ tới điều bất thường. Người ta bảo sau khi An Phúc Plaza khánh thành 3 tháng, một giàn giáo sập đẻ chết thợ sơn, để lại vệt máu không bao giờ trả sạch. Nhiều năm sau, một cô gái bán mỹ phẩm tự vẫn trong buồng thử, và từ đó, đèn khu cô ta làm việc cứ chớp tắt mỗi đêm trăng. Bóng đèn tuyếp duy nhất còn sáng ngay lối lên thang cuốn reo rẻ rẻ, soi rõ đường ống cứu hỏa bị giò nước tạo thành vệt loang ố vàng, như những chiếc rễ cây bám xuống tường. Lâm bước lên bậc thang cuốn đã ngừng hoạt động, lắng nghe tiếng bước của chính mình vọng lại qua những tầng trống. Trên tầng 2, vài dãy tủ trưng bày bị bỏ dở, kính phủ bụi mở che đi những chiếc mannequin không đầu. Từ xa vang tiếng cửa cuốn kim loại va vào nhau. Lâm phản xạ quay đèn chiếu thẳng nhưng chỉ còn lại hành lang rỗng và những poster quảng cáo xé rách. Anh bắt đầu ghi chép vào sổ tay, 0 giờ 17 phút tiếng động lạ tầng 2, vị trí gần cửa H2B. Đi sâu hơn, ánh đèn pin chạm vào ghế Mera xếp lộn xộn. Một chiếc vẫn bật chờ, mạch điện chập chờn khiến những con lăn trong lòng ghế chuyển động, phát ra âm thanh nhẹ nhẹ như tiếng ai đó thở gấp. Lâm rùng mình, khép áo. Anh còn nhớ lời Bảo đùa cợt khi bàn giao, ở đây không sợ trộm, chỉ sợ ma. Nhưng Lâm không tin chuyện tâm linh, ít nhất cho tới khi anh nhìn thấy trên bức tường cuối hành lang dấu bàn tay loang lổ bột chét dở, như thể người nào đó cố đập phá nhưng bỏ chạy giữa chừng. 0 giờ 35 phút, Lâm trở xuống tầng trệt kiểm tra cửa thoát hiểm phía nam. Ổ khóa thép mới thay có vết xước mới cào, lớp thép sáng bóng lấp lánh. Anh cúi soi đèn sát đường gioăng cao su, phát hiện sợi vải nỉ xám vướng khe cửa. Đôi mắt anh vụt sáng, ghi chú, dấu cậy tối đa vài giờ. Lâm gom sợi vải gói trong giấy rồi khóa cửa bằng chốt phụ. Anh còn kiểm tra thêm giấy kiosk bán đồ lưu niệm nay bỏ trống. Trên quầy gỗ, vỏ mì tôm hạt cải và một hộp cá đóng hộp rỗng vất vơ. Các món này không xuất hiện trong bất kỳ quầy ẩm thực hiện mở, nghĩa là có ai mang vào rồi ăn tại chỗ. Lâm quay lại phòng bảo vệ, mở màn hình giám sát. 6 camera trong tổng 40 còn hoạt động, hiển thị những khung hình ngả xanh. Anh tô lại vị trí để hình dung đường di chuyển khả dĩ của kẻ lạ, từ cửa thoát hiểm nam lên cầu thang phụ, vòng qua hành lang mỹ phẩm, tiến vào kho R5 nơi hệ thống ra vào cũ ít người lui tới. Nhưng vì sao camera ngắt đúng 1 giờ rồi tự bật trở lại 15 phút sau, lặp đi lặp lại? Có ai lập lịch hay can thiệp? Lâm nhớ hồ sơ Bảo gửi kèm, 6 tháng gần đây, 3 cửa hàng thực phẩm mini mất hàng loạt đồ uống hộp sữa, snack, chưa đủ giá trị báo công an. Chủ cửa hàng chỉ phàn nàn rồi tự tăng khóa. Đêm hôm qua, chị tạp vụ nhặt được chiếc bật lửa logo An Phúc Plaza sản xuất đời đầu, thứ đáng ra tặng nhân viên kỹ thuật khi khánh thành. Tất cả manh mối nhỏ nhưng gài vào nhau thành bức tranh bất ổn. 0 giờ 59 phút, báo thức điện thoại rung nhẹ.
Lâm liếc camera, khung hình hành lang tầng 2 nháy ngang, tín hiệu rơi xuống. Một chấm đen ánh lên góc dưới. Anh nín thở, lập tức cầm đèn và chùy cao su, chạy. Thang bộ kêu cọt kẹt dưới trọng lượng của anh. Khóe mắt Lâm thoáng thấy cửa kính tiệm kính mắt khẽ rung, tấm poster người mẫu nửa rách bay phập phồng. Anh ép lưng vào tường, dòng tai lắng nghe. Tiếng bước chân xa, nhịp nhẹ, nhanh, rồi tắt lịm. Đèn khẩn cấp trên đầu lóa sáng đỏ lòm, soi mặt sàn lốm đốm bụi và vài dấu giày nhỏ in mờ. Anh tiến về phía tiếng động, men theo quầy trang sức. Tấm cửa chớp kim loại kéo xuống một nửa, móc khóa nhỏ lủng lẳng. Bên trong tối om, nhưng Lâm chắc chắn nghe tiếng túi ni lông sột soạt. Anh giơ đèn, lia qua khe. Ánh sáng bắt lại một bóng người thấp khom lưng trong quầy, đang lục hộp. Tiếng thở dồn, một cái chớp mắt, bóng đen vụt ngẩng, gương mặt bị che kín bằng mảnh vải đen. Hai bên sững lại. Lâm hét, dừng lại. Bóng đen xoay người, nhảy qua mặt kệ như mèo, phóng ra sau quầy. Cửa sau quầy bật mở. Anh rượt theo nhưng vít chân vì cánh cửa sắt bổ nhào. Khi anh ngẩng dậy, hành lang trống trơn. Lâm cắn răng, không để ý rớm máu đầu gối, đuổi tới góc cuối hành lang thì đèn bật sáng trở lại. Camera tầng 2 nối tín hiệu. Anh rút bộ đàm gọi tên Bảo nhưng chỉ nhận lại tiếng rẻ do Bảo đã rời ca. Lâm vừa chạy vừa kiểm tra từng phòng kỹ thuật, song bóng đen tan biến như khói. Cuối cùng anh dừng trước cửa thang máy hàng hóa bỏ không. Bụi vẽ vằn vện trên mặt inox vẫn còn lằn vết tay mới quệt, 5 ngón in rõ. Trở về phòng bảo vệ, Lâm tua lại băng. 1 giờ 2 phút camera hành lang chính thu hình ảnh chớp nửa khung. Một bóng đen cao khoảng 1,7 m đeo ba lô, di chuyển thấp, xoay đầu nhìn thẳng ống kính trước khi tín hiệu rớt. Ánh mắt luồn qua màn hình khiến Lâm lạnh sống lưng. Anh ghi tiếp, cá nhân di chuyển thông thạo, biết góc mù, tắt nguồn camera bằng công tắc cơ ở hộp điện. Cần kiểm tra phòng điện tòa nhà. Hơi thở anh nặng nề khi bước vào phòng cầu dao tầng trệt. Trên bảng điều khiển, một số đường dây được rút khỏi rãnh cắm, nắp hộp treo lủng lẳng. Nhưng điều gây sốc nhất là mảng tường sau tấm áp phích quảng cáo ngày hội mua sắm giá sốc bị khoét một lỗ vuông cỡ thân người rồi che lại bằng ván ép màu xám. Lâm giật mình. Anh cạy nhẹ, ván trượt xuống, lộ một lối hẹp tối mịt thông sang phía sau dãy ki-ốt. Gió lạnh ùa ra mang mùi ẩm của gỗ mục và đồ ăn hỏng. Anh chưa kịp phản ứng thì tiếng bước chân vọng trong hốc, xa dần. Lâm chiếu đèn, luồng sáng biến mất vào mạng lưới kênh kỹ thuật ngoằn ngoèo. Đêm càng trôi, Lâm trở thành con chuột rình kẻ săn mồi giữa mê cung bê tông. Anh thấy mình nghe rõ nhịp tim vang trong tai, nhớ lời mẹ căn dặn đừng ôm công việc nguy hiểm. Nhưng sự tò mò mạnh hơn nỗi sợ. 2 giờ 10 phút anh quyết định quay lại hiện trường phòng điện ghi hình, đóng lại lối gỗ và cài chốt, đánh dấu bằng phấn đỏ để mai trình cấp trên. Đồng hồ kim treo trên tường bỗng khục khục, kim dây dừng lại ở con số 12, rồi bật mạnh quanh mặt số. Lâm giật mình, đèn pin rơi, lăn trên sàn, ánh sáng quét dải bán nguyệt lên trần vôi. Anh cúi nhặt, ánh đèn lia trúng chiếc bật lửa in logo An Phúc Plaza nằm trên hộp cầu dao. Chiếc bật lửa này giống hệt ảnh minh họa tạp vụ gửi Bảo. Lâm chạm vào, thân kim loại còn ấm. 3 giờ, gió lùa qua hành lang chính khiến hàng loạt bóng đèn neon chớp liên tục. Lâm tự thấy như lạc trong màn kịch rùng rợn mà đạo diễn vô hình cố tình sắp đặt, đưa anh theo dấu bánh mì vụn, giải từ cửa thoát hiểm đến vết xước ổ khóa, từ camera tắt tới lỗ tường bí mật. Càng lần manh mối, anh càng không thể thả tay. Trong khoang ngực, trái tim đập hỗn loạn, vừa run vừa phấn khích. Một phần anh sợ ma, sợ bóng đen vô danh. Phần khác háo hức vì cảm giác lần đầu làm thám tử. Trời gần sáng, ánh rạng đông len qua cửa kính bịt giấy báo, nhuộm tầng trệt màu xám hồng nhợt nhạt. Lâm khóa chặt cửa chính, đi dọc hành lang tới bảng điện kiểm tra lần chót. Tiếng mái tôn co giãn răng rắc. Anh dừng trước quầy hàng trang sức đã bị đột nhập. Bên cạnh tủ kính, một mẩu giấy gập đôi đặt ngay ngắn dưới hộc bàn, như lời thách thức. Lâm đeo găng tay, mở ra. Nét chữ nghiêng mảnh, xin đừng phá nhà tôi. Lâm sững người. Giây phút ấy, mọi câu chuyện ma mị, tai nạn chết chóc, tiếng bước bí ẩn dường như sụp đổ, để lộ bên dưới một nỗi tuyệt vọng con người hơn là siêu nhiên. Anh gấp mảnh giấy, bỏ vào túi áo sát tim. Ca trực kết thúc lúc 7 giờ. Bảo quay lại bàn giao, thấy vết xước mới trên cửa, vạch phấn đỏ, ánh mắt Lâm chịu nặng thiếu ngủ. Bảo vỗ vai, cậu thấy rồi phải không? Lâm không trả lời, chỉ nhìn sâu vào sảnh dài hun hút, nơi những cột đá chở che bóng tối như cột sống của một sinh vật khổng lồ đang say ngủ. Anh tự hứa đêm sau sẽ trở lại,
không còn để bản thân bị dọa bởi ma quỷ hay truyền thuyết nữa. Thứ chờ anh trong những bức tường kia là một con người với câu chuyện nào đó, và anh cần biết sự thật trước khi tin thêm bất cứ lời đồn ma mị nào nữa. Tiếng chuông đồng hồ nhà thờ vọng xa 4 tiếng báo nửa đêm vừa dứt, Lâm đã trở lại hành lang chính An Phúc Plaza. Đôi giày cao su mới lau vẫn dính chút bụi xi măng rơi từ trần. Ca trực thứ hai bắt đầu với một kế hoạch rõ ràng hơn đêm trước. Trong túi áo anh giấu một bó phấn xưởng mộc, vài sợi chì màu và con dao nhíp nhỏ. Đèn pin treo ngược trên ngực, ánh sáng chiếu xuống tạo quầng tròn run rẩy trên nền đá lạnh. Suốt ngày hôm nay, anh lục lại bản vẽ điện gốc của tòa nhà, đánh dấu chính xác vị trí tủ điện tầng trệt. Theo bản vẽ, đằng sau lớp tường gạch đó còn một hành lang kỹ thuật rộng gần 1 mét, chạy dọc nửa tòa nhà, nối thẳng nhà kho R5 ở cuối phía bắc. Điều này lý giải vì sao kẻ lạ có thể di chuyển nhanh mà không lộ mặt. Lâm khóa cửa kính đại sảnh, tắt đèn trần để bóng tối che anh khỏi kẻ đang theo dõi. Hành lang tối om chỉ kịp hắt chút sáng xanh le lói từ hộp đèn exit. Mùi ẩm mốc hôm nay nồng hơn, lẫn hương nhang từ miếu nhỏ phía sau bãi xe. Lâm men theo vệt sơn chóc trên tường, lòng quyết không để nỗi sợ hù dọa. Anh đến phòng điện, tháo tấm áp phích quảng cáo đã khoét, nhấc tấm ván xám. Một khe hở sâu hun hút há miệng, thở ra luồng hơi lạnh và mùi rong rêu bám ống điều hòa cũ. Anh luồn mình vào, lưng gần sát tường, đèn pin quét lên những hàng cáp điện hoen rỉ. Sàn bê tông sau vách không phẳng mà gồ ghề sạn sỏi, mỗi bước dậy tiếng lạo xạo. Lâm dừng lại buộc sợi chỉ xanh vào đinh thép, căng ngang lối đi thấp ngang đầu gối, để phòng kẻ lạ trở lại. Phấn gỗ anh vẩy nhẹ xuống bề mặt, tạo lớp bụi trắng. Nếu ai bước qua, dấu chân sẽ in rõ. Anh tiếp tục, tim đập liên hồi. Vài con rán chạy tản khi ánh đèn lia tới. Ống điều hòa rỉ nước tí tách, nhịp đều đến khó chịu. Đi được gần 10 mét, anh thấy ánh sáng yếu ớt hắt từ khe cửa thép hẹp phía trước. Anh cúi thấp, ghé tai nghe. Bên kia tĩnh lặng, chỉ có tiếng rung của máy bơm cũ vọng từ tầng dưới. Lâm dùng tuốc nơ vít lại bản lề, cánh cửa mở ra phòng kho rộng nhưng lộn xộn. Thùng ca-tun chồng lớp, nắp nhường chỗ cho ổ chăn mền cũ sờn. Mùi mồ hôi quyện mì gói lâu ngày khiến anh nín thở. Trên thùng gỗ lập lòe một ngọn nến ngắn cháy dở, tắt khi anh đẩy cửa. Vách tường kê sát giá kim loại gắn tấm bìa lớn vẽ bản đồ đơn giản của trung tâm, hành lang, camera, đường lui. Dưới ánh đèn pin, nét bút chỉ nguệch ngoạc đánh dấu giờ camera ngắt chính xác, gần khớp bảng ghi của Bảo. Kẻ này tính toán kỹ. Lâm chụp ảnh bằng điện thoại, tay hơi run. Anh nhớ lời Bảo, không có trộm nào kiên nhẫn hàng tháng chỉ để ăn lén đồ vặt, trừ phi coi nơi này như tổ ấm. Suy đoán đó đang dần thành sự thật trước mắt. Bên cạnh chăn mền, Lâm thấy xấp báo cũ in dòng tin nhân sự tháng 6 cách đây 6 năm, số đặc biệt kỷ niệm khai trương An Phúc Plaza. Trong ảnh, hàng nhân viên trẻ hàng ngàn người đứng thành hai hàng. Ở góc trái cuối tấm, có chàng trai đeo thẻ kỹ thuật, nụ cười gượng gạo. Lâm soi thật gần, phía dưới chú thích mở tên Phùng Minh, bộ phận bảo trì. Anh chợt nhớ hồ sơ tối qua. Minh mất tích cùng giai đoạn trung tâm xuống dốc. Có lẽ vì không nơi nương tựa, anh ta nương náu lại đây mà không ai để ý. Lâm nhặt lên khung ảnh rời đặt cạnh gối, khung gỗ chóc sơn. Bên trong là hình chụp trẻ con 3-4 tuổi ôm chiếc xe cứu hỏa đồ chơi. Cạnh cậu bé là đôi giày bảo hộ nam giới. Góc ảnh mai một, nhưng phía sau có dòng chữ viết bút dạ, con trai 3, Kiên 2017. Lâm đặt khung xuống, lòng đột ngột trùng. Anh từng mất cha khi còn bé, biết thế nào là thiếu vắng. Cảm xúc thông cảm trào lên chen lấn sự sợ hãi. Nhưng lòng anh vẫn cảnh giác. Người tuyệt vọng có thể làm điều liều lĩnh. Anh mở ba lô cũ nát vứt dưới mặt đất. Trong ba lô có túi ni lông đựng pin, bóng đèn led, cầu dao nhỏ. Thứ cuối cùng là dao cắt hộp rỉ cạnh lưỡi máu khô. Tim Lâm siết lại. Mình có vũ khí. Anh không được chủ quan. Trên tường gần cửa, mình ghim mẩu giấy nhỏ ghi nét bút nghiêng. Camera hon e không xem tôi. Ẩn 1 giờ 10 phút. Lâm chụp lại làm chứng cứ. Rồi anh cẩn thận phủi bụi, lùi ra, khép cửa lại, vẫn để mọi thứ nguyên vị. Con dao rỉ anh cất túi ni lông khóa kéo, vì bằng chứng này có thể làm rõ bản chất Minh. Anh còn vẽ dấu phấn mới lên sàn, xếp lại thùng để xác định nếu chúng bị xê dịch. Xong xuôi anh rời hành lang kỹ thuật, kéo tấm ván trở lại viết khoét, ghim kinh kẹp giấy vào. Phía ngoài, anh dùng bút lông phết lớp sơn bạc giả dỉ viền khe hở như chưa ai chạm. Trở lại phòng bảo vệ, đồng hồ chỉ 2 giờ 5 phút. Lâm kéo ghế, bật camera để chế độ tua nhanh. Đúng 2 giờ 14 phút, hình hiển thị hành lang H2B nhòe hạt,
rồi đen ngắt. Ở khoảnh khắc trước khi mất tín hiệu, một bóng người lướt qua, chùm áo đen, chân trần, tay ôm túi ni lông. Vệt bụi phấn anh rắc ban nãy, dưới ánh hồng ngoại, thành làn khói mờ cuộn xoáy lên theo bước chân. Lâm gác hai tay lên bàn, mắt chăm chăm màn hình chờ, bóng đen bước sang camera tiếp theo. Nhưng chỉ sau 15 phút, tín hiệu hành lang khôi phục, trơ trọi không bóng người. Kẻ ấy đã biến khỏi hệ thống như thường lệ. Lâm rời ghế, lần xuống tầng hầm gửi xe. Tiếng máy bơm nước ì ạch chen mùi dầu nhớt. Đèn pin hắt ánh xanh vào trụ bê tông, soi những dòng chữ than đen nguệch ngoạc. Sống. Đây. Nhà. Tôi. Mỗi chữ cách nhau vài mét, hằn sâu móng tay. Lâm dùng mình nhưng cúi ghi chép. Anh men qua hàng loạt xe máy cũ phủ bạt. Làn gió đêm đẩy tấm bạt trên chiếc quây cũ, để lộ bình xăng tháo bơm nối ống nhựa dẫn sang can nhựa nhỏ. Bên can còn ấm nóng. Minh hút xăng dùng làm nhiên liệu đèn. Anh ta tính toán cẩn trọng lối sinh tồn. Lâm ngẩng lên bắt gặp camera góc hầm chĩa thẳng, đèn báo đỏ tắt lịm. Rõ ràng Minh điều khiển được mạch ngắt camera tầng hầm từ nơi nào đó. Lâm cẩn thận cài lại bạt, đi tới góc hầm nơi có cầu thang thoát hiểm lên tầng 1, cửa sắt khóa dây xích, ổ khóa móc mới bị cắt, trên mặt thép còn vết cưa. Lâm sờ lên, vụn thép còn bén. Anh buộc lại dây xích lòng, gắn tạm khóa dự phòng để giữ an toàn cho người ngoài, không phải để nhốt Minh. Anh thầm nhắc, bảo vệ là bảo an cho cả khách vô danh. Nhưng anh biết giờ đây bản thân đứng giữa ranh giới công việc và sự cảm thông. Cuộc đời Minh dường như trượt vào khe nứt vô hình nào đó của thành phố, rơi xuống tầng hầm tòa nhà hoang vắng rồi biến thành truyền thuyết ma. Gần 3 giờ, Lâm bước sang kho thực phẩm dở bỏ, dãy tủ lạnh tắt nguồn bốc mùi chua. Anh gài sẵn lon bia rỗng gắn dây cước mảnh ngang lối cửa, chỉ cần ai mở lon sẽ kêu rộn ràng. Bên cạnh anh rắc phấn gỗ thứ hai, dùng bút đánh dấu. Mọi thứ đặt xong, anh quay lại phòng bảo vệ, kiểm tra lại dao nhíp dỉ và khung ảnh con trai Minh. Trong ánh sáng vàng mỏi mệt, gương mặt đứa bé trong khung ảnh dường như nhìn anh, mái tóc cắt ngắn bồng bềnh, ánh mắt tò mò. Lâm nhớ chính anh mỗi chiều tan lớp từng ngóng bố đi sửa điện ở công ty về. Rồi một tai nạn giàn giáo cướp bố khỏi đời anh. Khoảnh khắc ấy cuộn ký ức đau đớn nhưng cũng tiếp thêm quyết tâm. Anh sẽ tìm Minh, không để câu chuyện này kết thúc bằng bạo lực hay máu. 4 giờ kém, tiếng lon bia rơi đồng đảnh vang vọng khắp hành lang tầng trệt. Lâm bật dậy chụp đèn pin lao khỏi phòng. Mạch máu giật thình thịch bên thái dương. Đèn pin quét dài sáng trắng chói lên những biển quảng cáo bạc màu. Lúc anh tới kho thực phẩm, lon bia đã ngừng lắc lư, nằm lăn lóc. Dây cước đứt. Phấn gỗ vẽ vết trượt rõ ràng của đôi chân trần bám đầy bụi. Lâm hạ thấp, chạm dấu chân, còn hơi ấm. Anh quay đèn về hướng cầu thang phụ nhưng bậc thang trống trơn. Từ trên cao, tiếng sập cửa kim loại vang vọng. Kẻ lạ về lại hang ổ anh vừa khám phá. Lâm nhớ sợi chỉ anh răng, vội băng về phòng điện. Cánh ván che vết khoét bật nghiêng, sợi chỉ đứt, phấn gỗ in 8 dấu chân dính ướt. Anh nửa muốn lao theo, nửa chùn vì không chắc kích thước mê cung kỹ thuật. Bỗng bên trong vang lên giọng người khàn, gần như thì thầm. Anh căng tai. Tiếng đó không phải nói chuyện với anh, mà là thủ thỉ ru con ngủ. Khúc hát đứt quãng, lời ru miền quê quen thuộc văng vẳng. Lâm đứng chết lặng, lòng dậy sóng thương tâm. Anh đặt con dao dỉ trên sàn, kéo tấm ván lên khe tường nhưng không chặn lại. Anh bật đèn đặt cố định chiếu hướng đó, rồi lùi một bước, giọng trầm ấm. Tôi tên Lâm, tôi canh giữ nơi này thôi. Tôi không phá nhà anh. Im lặng lặng đi vài nhịp tim. Tiếng thở sâu khe khẽ vang từ trong hốc, khúc ru nín bặt. Lâm nói tiếp, tôi sẽ để nước sạch và ít thức ăn cạnh tấm ván. Anh cần thứ gì ghi cho tôi. Chúng ta không ai phải trốn ai nữa. Tôi hứa. Có tiếng cựa quệt nhẹ, ván gỗ khép vào như câu trả lời. Lâm không chắc đối phương hiểu hay tin. Nhưng anh vừa ném hòn sỏi tin cậy vào mặt hồ căng thẳng. Anh biết những vòng sóng lan ra sẽ đưa hai người tiến gần hoặc đẩy xa. Dù sao, khi bình minh vừa kịp chạm cửa kính tầng trệt, anh đã chọn đứng về phía ánh sáng. Lâm cất dao dỉ vào túi áo, khóa tạm phòng điện, ghi chú cuối, đối tượng phản hồi không bạo lực, có dấu hiệu giao tiếp. Anh gài chai nước, bánh mì gối và hộp băng cá nhân ngoài ván. Sau đó anh trở lại phòng bảo vệ, gỡ dây cước lon bia, xóa phấn trên sàn. Cả đêm kết thúc trong bình yên giả định, nhưng trái tim anh không còn sợ bóng ma. Anh chỉ thấy khát khao mở cánh cửa dẫn tới sự thật, để trả lại an phúc cho tòa nhà, và cho cả người đàn ông đang hát ru sau bức tường. Đêm thứ 3, gió thổi ràn rạt trên mái tôn An Phúc Plaza, như bầy ong vỡ tổ, thổi tung lớp bụi dày trong sảnh,
và nhấc lên những mảnh giấy quảng cáo cũ bay lượn. Lâm dừng xe dưới ánh đèn đường hiếm hoi, ngước nhìn tấm biển chữ nổi thiếu nét thêm lấm tấm rì sét, lòng dậy một cảm giác pha lẫn thương xót và cảnh giác. Ban ngày anh đã tranh luận với quản lý tòa nhà để xin tăng cường nhân sự nhưng chỉ nhận được cái nhún vai cùng lời dặn tiết kiệm chi phí. Cuộc chiến đêm nay lại chỉ có một mình anh, nhưng khác 2 đêm trước, anh mang theo máy quay hành trình cột trước ngực, pin dự phòng, 2 cây đèn pin, một bộ đàm gắn tai và con dao đa năng sáng loáng mượn tạm từ kho dụng cụ. Anh không muốn bạo lực, song hiểu rõ kịch bản tệ nhất có thể xảy ra nếu Phùng Minh hoảng loạn. Anh khóa cửa kính, tắt hết đèn khu lễ tân rồi tiến thẳng đến phòng điện. Mùi sơn mới pha lẫn mùi ổ bánh mì gối ỉu hôm qua ám lại vẫn còn phảng phất. Tấm ván xám che lối hẹp đã được kéo lại kín đáo như cũ, chứng tỏ mình đã rời ổ vào giờ khác. Điều khiến Lâm nao nao là túi đồ anh đặt cạnh ván biến mất, đổi lại chai nước trống cùng tờ giấy nhỏ gập tư. Anh mở đèn, chữ khắc vội nghiêng ngả, cảm ơn, tôi sẽ đi sớm thôi. Lâm mím môi, đọc đi đọc lại. Đi sớm nghĩa rời tổ, hay biến mất vĩnh viễn theo cách anh sợ nhất. Anh khẽ gập tờ giấy cất túi, rồi rải thêm một vốc phấn gỗ xuống nền, bước thụt lui, đảm bảo không để lại dấu chân chồng lên dấu cũ. Khi đồng hồ chạm mốc 0 giờ 45 phút, hệ thống loa nội bộ bỗng bật rè rè dù bảng điều khiển đã tắt hẳn. Một đoạn nhạc thiếu nhi đứt quãng dội xuống, âm lượng nhỏ nhưng vang trong không gian rỗng khiến gai ốc nổi khắp cánh tay Lâm. Anh nhận ra giai điệu ấy chính là bài hát ru đêm qua Minh khẽ ngâm. Anh lao về phòng bảo vệ, mở camera. Các khung hình vẫn hiện xanh, không mất tín hiệu. Bản nhạc dứt đột ngột, thay bằng tiếng vật gì rơi xa trong khu ẩm thực tầng 3. Anh bám tay vịn thang cuốn tắt, bước thật nhanh. Mỗi bậc thang anh đặt chân vang một tiếng vọng rõ ràng, thôi thúc anh di chuyển gấp hơn. Tầng 3 ngập mùi dầu mỡ hôi mốc, tủ lạnh xếp hàng dài như quan tài lạnh. Đèn khẩn cấp chớp loang loáng. Từ phía gian hàng gà rán Sài Gòn, khói bụi lững lờ. Lâm lia đèn bắt gặp bóng lưng ai đó còng xuống phía bếp, áo phông tối màu dính vệt bột khô. Anh hô, Minh, tôi không tới bắt anh, chỉ muốn nói chuyện. Bóng lưng khựng lại, nhặt một vật trên bàn rồi lao ra lối phụ phía sau, cửa thép dập dầm. Lâm rượt, thở gấp, phổi cháy rát bởi mùi khói dầu. Anh chạm tay vào tay nắm cửa nhưng khóa đã cài, buộc vòng ngược hành lang. Tiếng bước chân trần đập thình thịch phía trên trần kim loại. Minh bỏ qua máng dây điện giữa 2 tầng. Lâm bám theo, leo cầu thang bộ phụ tới tầng 4. Cửa chốt bằng xích bị phá toang, mắt xích còn đung đưa. Anh rút dao đa năng, khẽ đẩy cánh cửa nặng. Bên trong là khu vui chơi trẻ em bỏ hoang, thú nhún ngựa vằn gật gà gật gù mỗi khi gió lùa. Bóng đen vừa lướt qua cầu trượt đỏ đã bốc màu. Lâm lao lên sàn mút xốp mềm, tiếng bước bì bõm như bước trong bùn, khiến anh khó định hướng. Đèn hành lang bỗng phụt tắt, không gian chìm vào bóng sâu. Anh bật đèn pin thứ 2 gắn đầu, ánh chùm rộng nuốt lấy khoảng tối nhưng để lại những góc khuất loang lổ. Một tiếng rít sắc xé gió, máu nóng phả lên má Lâm. Anh lùi, đèn bắt gặp lưỡi dao cắt hộp Minh vung trên không trung, trượt qua cách mặt anh vài cm. Lâm lảo đảo, đạp lùi lên miếng mút xốp rỗng, ngã mạnh. Bóng Minh áp sát, hơi thở ngắt quãng nồng mùi mì gói và mồ hôi cáu. Đôi mắt hoang dại nhưng ẩn nét xót xa. Lâm luồn tay kéo máy quay khỏi dây chòng, giơ cao như lá chắn và nói nhanh, giọng khàn, tôi đã thấy hình con trai anh, tôi biết anh yêu thằng bé. Đừng để nó mất cha lần nữa. Con dao khựng giữa không trung. Minh thở mạnh, lòng bàn tay nổi gân, rồi thoát lùi 3 bước, mắt vẫn căng chặt. Anh ta lao về phía cuối khu vui chơi, mất hút sau cửa thoát hiểm dẫn vào lối ống trượt cứu hỏa. Lâm bật dậy, đầu gối rớm máu, kịp kéo khóa cửa thép, ngăn Minh quay lại. Anh biết lối ống trượt sẽ đưa Minh xuống tận tầng hầm. Mạch adrenaline dâng cao, anh định chạy tắt xuống bằng thang bộ, nhưng khựng lại. Nếu mình dồn anh ta vào chân tường, bản năng sinh tồn sẽ khiến anh ta làm liều. Thay vì rượt, Lâm chọn đi đường vòng xuống phòng bơm nước tầng hầm, nơi ống trượt kết thúc, ấn máy quay ghi hình không ngừng để làm bằng chứng. Hành lang hầm tối sâu, ẩm lạnh, ánh đèn pin như ngọn nến giữa hầm mộ. Nước nhảy nhỏ từ ống vữa bịt cũ, nhỏ từng giọt tanh tách đều đặn. Ở khoảng phình rộng gần cửa thoát hiểm, anh dừng, tắt đèn pin, nín thở. Trong bóng tối, tiếng vải sột soạt vang, rồi cánh cổng ống trượt bật mở, vật gì nặng rơi đánh phịch xuống đệm mút. Lâm bật đèn sáng. Minh khom người, áo phông rách vai, máu rỉ ở cẳng tay do vết cắt dây thép. Lâm đứng cách 3 mét, thả dao đa năng xuống sàn, tay giơ ngang vai. Minh gườm nhưng không lao tới. Đôi mắt anh ta ánh như thủy tinh xỉn dưới ánh đèn, thấm mệt.
Lâm hạ giọng tha thiết rằng anh có thể đưa Minh gặp người hỗ trợ xã hội, tìm lại thân nhân. Minh lắc đầu, âm thanh khàn khàn thoát khỏi cổ họng, không ai cần tôi, nơi này là nhà. Tiếng nước giò phía sau hòa tiếng tim Lâm đập dồn. Anh nhìn thẳng vào Minh, kể mình lớn lên thiếu cha, hiểu nỗi cô độc của đứa trẻ Kiên. Anh nói muốn giúp Minh kể câu chuyện trước khi mọi thứ thành bi kịch. Minh quệt mũi, bàn tay cầm dao từ từ thả xuống, lưỡi dao rơi vang tiếng kim loại lanh canh. Bất ngờ tiếng còi tầm ngầm cứu hỏa vang khắp hầm, đèn sự cố đỏ bật chớp liên tục. Một bộ cảm biến cũ nào đó bắt nhầm tín hiệu. Minh giật mình, cánh tay vung phản xạ, đẩy Lâm ngã sấp. Lưng anh chạm sàn ướt lạnh, máy quay rơi văng, đèn pin lăn xoáy chiếu vòng tròn vỡ vụn ánh sáng. Minh bỏ chạy về phía cửa khẩn cấp sau lò hơi, nơi dẫn tới mạng hành lang kỹ thuật khác. Lâm bỏ dậy, đau ê ẩm, lượm máy quay, ánh sáng hát chiếu ghi lại vệt máu tươi loang trên khuỷu tay anh. Anh không thể đuổi kịp nữa. Thay vào đó, anh lần tới bảng cầu dao trên tường, tắt còi cứu hỏa, khôi phục yên lặng. Trong khoảng tĩnh mịt chen mùi khói điện, anh nghe từ xa tiếng sắt sượt qua mặt bê tông, mình đang kéo vật chắn lấp lối mới. Lâm dọi đèn quanh, phát hiện cánh cửa kim loại nhỏ, vốn khóa ổ đã bị tháo then, tấm bảng bị cạy hé. Anh đẩy nhẹ, cửa mở vào một buồng hẹp, bên trong có giá kệ thấp xếp gọn chai nước suối, nến, pin khô, tấm chăn mỏng và, làm anh sững sờ, một vài tập vở trẻ em. Bìa in hình siêu nhân bạc màu, hàng chữ viết chì siêu vẹo, toán lớp 1 Kiên. Trước mặt Lâm, cuộc sống bí mật hiện lên không chỉ là ổ trú ẩn mà cả lớp học tạm, những bài tập chép nắn nót, các con số cộng trừ đơn giản. Minh không chỉ nuôi thân ở đây, anh ta nuôi ký ức về con trai, gắng giữ vai trò người cha dù bị thế giới chối bỏ. Lâm run tay lật trang vở cuối, thấy bức tranh vẽ người đàn ông ôm bé trai đứng trước tòa nhà lớn, dòng chữ viết nguệch An Phúc Plaza. Bên lề vở là dấu vân tay trẻ nhỏ lấm mực xanh. Lâm cắn môi. Có lẽ Kiên từng đến đây, hoặc mình chỉ tái hiện ký ức. Càng rõ ràng hơn, trong bóng tối của trung tâm thương mại, có một con tim giữ lửa bằng ký ức nhỏ bé ấy. Anh vội chụp lại trang vở, rồi đặt vở về chỗ cũ, không muốn xúc phạm không gian riêng. Lúc Lâm rời buồng hẹp, đồng hồ báo 3 giờ 26 phút. Đêm sắp tàn nhưng đầu anh cuộn đầy câu hỏi mới. Minh bảo sẽ đi sớm, có nghĩa định bỏ An Phúc Plaza hay tự kết thúc. Lâm nhớ con dao gì anh cất, nhớ vệt máu khô trên lưỡi dao, sợ điều tệ nhất. Anh bật bộ đàm, gọi Bảo, lần đầu xin hỗ trợ khẩn, giọng lạc đi. May mắn Bảo vẫn mang tai nghe theo thói quen, bắt máy lý nhí. Lâm chỉ kịp nói gặp đối tượng, không hung hãn nhưng nguy cơ tự hại cao, cần phối hợp công an để đảm bảo an toàn. 1 giờ sau, chuông nhà thờ gióng 8 tiếng, rạng đông thấm vào từng góc quạnh của An Phúc Plaza, nhuộm lớp bụi xám thành sắc hồng ấm. Bảo xuất hiện với chiếc áo khoác nhàu, mang theo hộp cứu thương. Ông băng vết rách dài ở khuỷu tay Lâm, lắng nghe anh kể tường tận. Khi Lâm mở ba lô đưa ra tập vở cùng tờ giấy cảm ơn, mặt ông già mềm lại. Ông gật chậm, thở dài bảo sẽ báo công an phường, song nhấn mạnh phải can thiệp nhẹ nhàng. Họ quyết định ngay trong tối mai sẽ ngắt toàn bộ điện, cô lập lối ra vào và bố trí nhóm y tế tâm lý đi cùng, tránh kích động Minh. Trước khi rời hầm, Lâm quay lại buồng hẹp, đặt thêm chai nước đầy và chiếc bút mực mới. Anh viết lên mảnh giấy, tôi sẽ quay lại lúc 9 giờ tối, cùng người muốn giúp anh. Hãy chờ. Rồi anh gấp giấy đặt trên đống vở, khép cửa, treo lại then. Anh không chắc Minh sẽ đọc, nhưng hy vọng sợi dây giao tiếp vừa đính với người đàn ông ẩn sau tường sẽ không đứt thêm lần nữa. Mặt trời lên cao, chiếu xuyên qua mảng kính vỡ trên mái, rắc bụi vàng trên sảnh. Lâm cùng Bảo đi dọc hành lang yên tĩnh, mỗi bước chịu nặng những suy tư. Từ xa, gió thổi mảnh poster cuối cùng treo trên lan can, tấm ảnh một gia đình cười rạng rỡ ngày khai trương, như ghi nhớ giấc mơ chung một thời. Lâm ngước nhìn, khe khẽ thì thầm, rằng đêm mai sẽ là ngày An Phúc Plaza thôi nuốt bóng người phía sau bức tường và trả lại ánh sáng cho những ai còn mắc kẹt. Trong lòng anh, sợ hãi đã nhường chỗ cho khát vọng cứu rỗi không chỉ cho một người lạ tên Minh, mà cho cả đứa trẻ Kiên ở đâu đó và chính ký ức mất mát thuở thơ ấu chìm sâu trong tim anh. Bầu trời xám xịt như chát xi măng, khi Lâm đạp xe qua cổng sắt phòng lưu trữ Sở Xây dựng thành phố. Anh đi thẳng đến quầy thủ tục, chìa giấy giới thiệu của An Phúc Plaza. Cô nhân viên trẻ quét mắt, rồi dẫn anh vào kho lạnh. Bên trong, bụi giấy sen mùi hổ cũ, hành lang dài thắp bóng đèn tuýp vàng úa. Lâm lần theo giấy ký hiệu, rút tập hồ sơ nhân sự ngày khánh thành trung tâm. Bìa bọc màng ni lông, giấy mục vàng. Anh đặt xấp giấy lên bàn gỗ, lướt mắt tới tên Phùng Minh.
Cột lý do thôi việc gõ máy đánh chữ, kỷ luật đặc biệt lấy cắp vật tư, làm lộ đường dây cáp điện tầng kỹ thuật. Bên cạnh đóng dấu đỏ bàn giao hồ sơ cho phòng y tế tâm thần. Anh ngẩng lên, nhịp tim chậm một nhịp. Tâm thần không phải chuyện đồn đoán. Anh xin sao y bản chính, rồi đạp xe đến bệnh viện chuyên khoa tâm thần cách trung tâm 6 cây số. Cơn mưa đầu hạ ảo xuống, ngõ bệnh viện sũng nước. Mùi đất ướt hòa mùi cồn sát trùng, làm dạ dày anh quặn. Tại phòng lưu trữ, nhân viên giả nheo mắt lật sổ đăng ký, run run chỉ dòng ghi chú, bệnh nhân Phùng Minh, nhập viện bắt buộc tháng 8, xuất viện tự nguyện sau 2 tuần do thân nhân bảo lãnh, chuẩn đoán rối loạn lo âu kèm ám ảnh không gian mở. Cột thân nhân ghi họ tên vợ Trần Thị Lan và một bé trai. Lâm chụp bản trích, khẽ cảm ơn. Ra khỏi hành lang lạnh, anh mở điện thoại tìm nhà trọ trùng địa chỉ bảo lãnh. Tòa nhà cấp 4 giờ hoang vắng, phên tre mục. Hàng xóm bảo gia đình ấy dọn đi 4 năm trước, người vợ mang con về quê ngoại miền Trung. Lâm ngồi dưới tán bảng ướt, đầu váng tiếng xe, tay nắm ảnh bố con Minh anh in từ camera. Bên lề, dòng chữ Kiên 2017 đột ngột nặng trĩu. Nếu ngần ấy năm Minh không gặp con, ngôi nhà ẩn trong tường trở thành nấm mộ kỷ niệm. Ý nghĩ ấy khiến anh nổi gai lạnh. Trưa hôm đó, Lâm gặp Bảo ở quán cơm ven đường. Ông già chăm chú nghe Lâm đọc kết quả tra cứu, vừa gắp rau muống vừa thở dài. Phùng Minh từng là lính công binh xuất ngũ, tay nghề điện nước giỏi số 1 đội bảo trì. Hắn mất việc vì lấy cuộn dây dẫn đồng, nhưng tôi nhớ cậu ấy bảo xén dây để nấu format cho con, nghèo mới làm liều. Ban ngày ít nói, đêm nào cũng xin leo vào lỗ thông gió sửa vặt. Đuổi cậu ấy là sai lầm. Lâm ngỡ ngàng. Bảo rút điếu thuốc, giọng khàn tôi ký biên bản sa thải và dằn lòng mặc. Đôi mắt già đục của ông phản chiếu chuỗi đèn quán như những đốm than tàn. Chiều, Lâm nộp bản báo cáo rộng 8 trang lên ban quản lý. Phó giám đốc trẻ chỉ hơi cau mày khi nghe nhắc đến chăn gối trong kho. Anh ta muốn giải quyết rắc rối càng nhanh càng tốt trước kế hoạch bán lại trung tâm cho nhà đầu tư mới. Lâm rời phòng họp, cầm trên tay văn bản thống nhất phối hợp lực lượng chức năng giải tỏa người lưu trú trái phép. Dòng chữ khô khan ấy khiến tim anh thắt lại. Liệu giải tỏa nghĩa là tống Minh lên xe thùng rồi bỏ mặc tại trại xã hội? Anh dừng chân cạnh lan can nhìn xuống sảnh rỗng, nghe vọng tiếng gió hú. Trong khoảng không tĩnh lặng, anh nghe chính đáy lòng cựa quậy. Tối, trời như úp chụp nổi gang, không trăng sao. Khi Lâm đẩy cửa phòng điện, anh thấy chai nước anh đặt ưu ái buổi sáng vẫn nguyên. Bên cạnh là bút mực không nắp, vỏ gặm nham nhở. Anh cúi, phát hiện dòng chữ ngắn được viết vội trên miếng ván, Kiên sinh nhật 8 tuổi. Tôi cần bánh. Nét bút run. Lâm hít sâu. Anh nhớ đến con chó nhà hàng xóm vẫy đuôi mừng chủ dù bị bỏ đói. Trao đi hạt mầm thiện chí, anh không thể chối bỏ người đang bám vào nó. Anh mở bộ đàm, thì thầm cho Bảo trực cổng, tôi ở khu kỹ thuật, không bật chuông báo động. Rồi anh lấy điện thoại, lén gọi tiệm bánh mì góc phố, nhờ ra một ổ sandwich ngọt và ngọn nến nhỏ. Anh giấu túi bánh vào hộp nhựa, đặt sát ván, khẽ đẩy vào khe. Anh gõ 3 tiếng, lùi sau. 10 phút trôi qua không động tĩnh. Anh quay lưng định về, tiếng gỗ sột soạt khe khẽ vang. Khe hộp nhựa biến mất. Lâm mỉm cười thoáng buồn, bước về phòng bảo vệ. Anh treo bức ảnh Minh và con trai trước bàn con sâu, nhắc bản thân lý do thức trắng. Gần 1 giờ sáng, camera hành lang tầng 2 đổ nhiễu trắng. Lâm phóng to, luồng nhiễu run rẩy thành hình lưng Minh giữa màn mưa bụi phấn gỗ. Anh len lén khóa cửa thoát hiểm 2 đầu hành lang, lập bẫy mềm không kẹp hung khí. Mục tiêu không phải bắt Minh, mà giữ anh ta an toàn trong vùng giám sát. Lâm di chuyển trong bóng tối như con mèo, tới trước tiệm sách cũ. Bên trong, Minh đang sục sạo thùng hàng. Anh ta lôi ra quyển cách dạy con theo phương pháp Montessori bỉa sứt, lật tìm tranh màu. Lâm chạm tay lên cửa kính kéo, cánh tay giơ ra nửa chừng, cổ họng nghẹn. Tại sao một người bị gọi là đối tượng cần giải tỏa giữa đêm lại tìm sách nuôi dạy con? Bất giác kính kêu lách cách. Minh quay phắt, ánh mắt chạm Lâm qua lớp bụi. Đôi mắt ấy tối đục, nhưng trong giây chớp, Lâm thấy lấp lánh tia người cha. Minh kẹp sách vào nách, vọt qua cửa hậu. Lâm đuổi đến đoạn camera góc chết, mất dấu. Anh khựng, sực nhớ bẫy dây chỉ xanh tầng 1. Nếu Minh lao xuống lối cũ, anh ta sẽ vấp dây, ngã cầu thang. Lâm chửi thầm, phóng xuống. Khi anh tới, dây chỉ đứt, bột phấn loang. May thay, vệt trượt cho thấy Minh đã nắm kịp lan can, tiếp đất an toàn. Hơi thở Lâm gấp, tim suýt phá lồng ngực. Anh chốt chặt thang cuốn, trở lại phòng camera. Màn hình hiển thị tín hiệu mới, Minh ôm quyển sách,
ngồi thu mình bên băng ghế khu vui chơi tầng 4, mặt hướng ống kính. Anh ta biết camera còn hoạt động, song không tắt. Ánh đèn khẩn cấp đỏ soi bóng anh ta dài ngoẵng, dường như cố ý báo vị trí. Lâm cầm loa nội bộ, chỉnh kênh tầng 4, hạ giọng, Minh, tôi nghe anh. Anh không cần đi nữa. Chúng ta tìm cách để anh gặp con trai. Tiếng loa vang dội, Minh ngẩng đầu, đôi môi mấp máy nhưng không lời. Anh ta cầm sách, dùng ngón trỏ đánh dấu trang có tranh hai cha con đang vẽ tranh, giơ về phía ống kính. Rồi anh gục vai, ôm sách như ôm đứa trẻ. Khoảnh khắc ấy, Lâm thấy thân ảnh cha mình trong dãy hành lang bệnh viện năm xưa, người đàn ông gầy, mồ hôi thấm áo, nắm tay đứa trẻ sưng mắt vì khóc. Tiếng guốc y tá vang kéo anh về. Anh bấm bộ đàm gọi Bảo, tôi sẽ lên tầng 4. Anh liên hệ đội xã hội, nhưng đừng bật còi, đừng mặc đồng phục. Bảo đáp khẽ, giọng xúc động lộ rõ. Lâm bước chậm qua khu vui chơi, sàn mút xốp giống kêu uịch uịch. Minh ngồi bất động, lưỡi dao cũ đặt trước mặt, lưỡi gãy, chuôi loang máu khô. Lâm tới cách 3 mét, quỳ xuống, từ từ tháo máy quay trước ngực đặt xuống sàn. Anh rút con dao đa năng khỏi thắt lưng, mở lưỡi nhỏ, tự rạch nhẹ đường xước lên lòng bàn tay. Máu dịn đỏ dưới ánh đèn. Anh ngẩng nhìn Minh, thì thầm, tôi cũng đau như anh, nhưng tôi đứng lên được. Minh run bờ vai, gương mặt đanh lại như sắp vỡ. Lâm lấy băng gạc mang theo, băng tay mình, rồi đặt cuộn gạc còn lại tiến một bước. Minh chạm lấy, nhìn băng tay Lâm, ánh mắt chậm rãi đổi sắc. Anh ta cởi vạt áo rách, lộ vết cắt sâu mép vai. Lâm kiên nhẫn đợi. Cuối cùng Minh đặt sách xuống, trượt dao gãy ra xa, chìa vai cho Lâm băng. Bọc gạc trắng nổi bật trên lớp áo bẩn. Mùi máu sắt và mồ hôi hỏa khí lạnh máy điều hòa cũ. Lâm khẽ nói chuyện cha con Minh, về sinh nhật Kiên, gợi kỷ niệm bữa bánh kem 7 tuổi. Khi nói, anh để ý bàn tay Minh nắn gáy sách, trang giấy dính máu. Anh lật ra, thấy dưới tranh màu, Minh viết, ba hứa cho con xem trung tâm lấp lánh đèn. Minh lý nhí, ngày khai trương tôi đưa Kiên, nó thích giấy bóng bay. Sau tai nạn, chúng tôi nghèo, vợ tôi bảo tôi bệnh, đem con đi. Anh ta gục đầu vào sách. Lâm đặt tay lên vai Minh, cảm thấy người đàn ông khẽ run. Trong khoảnh khắc im ắng, tiếng bước chân mềm vang sau lưng. Bảo đứng cửa, bên cạnh là cô nhân viên cán bộ xã hội áo len xám, cặp tài liệu ôm sát ngực. Lâm gật. Họ không mặc sắc phục, không còi đèn. Cô gái tiến tới, ngồi xổm trái lại Minh, giọng nhỏ nhẹ giới thiệu tên Vi, khoa tư vấn khủng hoảng. Vi không hỏi Minh điều gì, chỉ đặt hộp bánh nhỏ, cắm ngọn nến, bật lửa chờ sáp chảy. Ngọn lửa bé xíu lung linh. Vi hát chúc mừng sinh nhật bằng giọng thì thầm. Minh dướn cổ nhìn ngọn nến, đôi mắt rớm nước. Lâm bật đèn pin đặt nền cho ánh lửa nổi rõ. Minh chắp tay. Anh ta không thổi nến, chỉ để ngọn lửa tàn, sáp nhỏ giọt xuống nắp hộp. Vi rót nước ra cốc giấy, đưa Minh thuốc giảm đau, dặn mỗi 6 tiếng uống một lần. Minh ngoan ngoãn nhận. Bảo đặt tay lên vai anh ta. Bảo, ngủ một giấc, mai sắp xếp cho chú đi khám và gọi vợ chú. Minh cúi đầu. Chưa cần còng số 8, 3 con người đứng giữa khu vui chơi bỏ hoang cùng một ngọn nến lụi dần. Rạng sáng, họ dìu Minh xuống tầng trệt. Lâm khóa kỹ phòng điện nhưng không xóa bút viết sinh nhật Kiên 8 tuổi. Anh tin phải giữ vết tích ấy. Xe cấp cứu không kèn hú đỗ ngoài cửa kho hàng. Minh ngoái nhìn sảnh lần cuối, nheo mắt trước bình minh. Anh ta quay sang Lâm, mấp máy cảm ơn. Không dấu gạch, không chấm hỏi, chỉ 2 từ. Cánh cửa xe khép, phản chiếu An Phúc Plaza nơi mặt trời rực lửa nhuộm kính vỡ đỏ hồng. Lâm đứng lặng, gió mang theo hương ẩm mốc cuối cùng. Anh buông hơi thở dài, nhận ra mình không còn là bảo vệ đơn độc, mà là mảnh nối giữa quá khứ rạn nứt của một người cha và tương lai mong manh của một cậu bé. Trong kính vỡ, bóng anh chồng lên bóng Minh vừa khuất, nhập làm một, rồi tan vào ánh sáng của ngày mới dội thẳng xuống sàn đá. An Phúc Plaza vẫn hoang phế, nhưng đêm đen đã chịu hé cửa để một linh hồn bước ra. Khí nóng mùa hạ cuộn từng luồng hun hút dọc đại lộ, nhưng phía sau kính xe cảnh sát, Lâm thấy lòng mình nổi bọt lạnh. Đồng hồ trên bảng tạp lô chỉ 18 giờ 32 phút, kim dây rượt đuổi trong tiếng máy lạnh ro ro. Anh ngồi hàng ghế sau cùng 3 sĩ quan mặc thường phục, tất cả giữ im lặng, mỗi người ôm một túi thiết bị nhỏ, giống những tay thợ điện hơn là lực lượng cưỡng chế. Bên cạnh, Bảo cúi khom, bàn tay khô nứt lần chuỗi hạt còn thơm mùi trầm. Gần trưa, ông nhận được cuộc gọi từ vợ Minh, chị Lan, báo tàu Bắc Nam bị hoãn, chị và bé Kiên chưa thể vào kịp. Ban chỉ huy vẫn quyết không chờ, sợ Minh trốn mất khi nghe tin có người muốn giúp.
Lâm nhìn con phố lùi dần qua cửa kính, miệng nhạt vị kim loại. Xe dừng trước An Phúc Plaza lúc 18 giờ 55 phút. Mặt trời gắt đỏ dọi qua tấm biển méo chữ khiến cả tòa nhà như khối sắt nung. Song trong lòng sảnh, bóng tối đã trực chờ. Từng người xuống xe, tắt đèn pha, khóa cửa không bật còi, di chuyển tách ra theo đúng chia nhóm. Nhóm kỹ thuật do Thượng úy Hiếu chỉ huy, nhiệm vụ rút nguồn tổng khi nhận hiệu lệnh. Nhóm y tế tâm lý đứng đợi tại phòng bảo vệ. Nhóm hỗ trợ cơ động 5 người giấu ở bãi đỗ xe phía tây. Lâm, áo bảo vệ, không đeo vũ khí, giữ vai trò gọi Minh ra vùng an toàn. 19 giờ 8 phút, Lâm mở cổng phụ. Tiếng bản lề rít kéo dài, vọng vào sảnh tối trầm như hơi thở thú hoang. Anh bật đèn pin phụ, quét qua quầy lễ tân bụi phủ, ngọn sáng bắt những hạt bụi xoáy lơ lửng. Kế hoạch là dựng một bối cảnh cố tình dò điện tại phòng máy phát, buộc Minh tò mò ra kiểm tra. Theo lộ trình tường kỹ thuật, lối di chuyển nhanh nhất của anh ta dẫn qua hành lang H2B nơi đã được lắp camera hồng ngoại và thảm cảm biến mềm. Lâm đi chậm, kiểm tra lần cuối giây rút khóa cửa nút thắt, đảm bảo khi khóa chốt từ xa, hành lang thành chiếc lồng kín nhưng không gây sát thương. Anh dừng trước phòng điện, trượt tấm ván che lối ẩn. Bên trong im ắng, ngọn nến cũ tắt, chỉ còn vỏ bánh kem khô cứng và que nến cháy dở. Trên bìa sách Montessori, Minh viết thêm vài chữ siêu vẹo: sẽ về, con đợi. Tim Lâm co thắt, anh khẽ khép ván, quay ra. 19 giờ 22 phút, anh truyền tín hiệu vào bộ đàm, bẫy dựng xong, sẵn sàng pha 2. Đèn báo đỏ trên cụm camera ban chỉ huy nhấp nháy, Thượng úy Hiếu thở trong tai nghe, rút điện phụ. Một tiếng lạch cạch khô khốc ở bảng tổng, toàn bộ đèn nền hành lang phụt tắt. Chỉ còn ánh khẩn cấp đỏ vẽ lên tường những vệt máu giả, tạo ảo giác cháy chập. Không gian nín thở đúng 6 phút. Ở camera hồng ngoại, Lâm thấy bóng hình quen lấy lưới. Minh thò đầu từ ô thông gió, đôi mắt lóe xanh vì hồng ngoại. Anh ta bỏ ra nhẹ như chú sóc, bước chần tránh từng vũng nước. Lâm toát mồ hôi, tim đập dội cổ. Khoảnh khắc sinh tử phụ thuộc vào việc Minh chọn lối nào. Bất ngờ, Minh khựng, nhìn thẳng ống kính, như linh cảm. Anh ta lùi nửa bước rồi đổi hướng, lao về cầu thang cuốn tầng một con đường chưa răng cảm biến. Lâm chửi thầm. Anh bật bộ đàm, đối tượng đổi đường, tôi bám. Không đợi lệnh, anh cắm đầu chạy. Tiếng giày dội lên mái tôn cầu thang cuốn gì, âm thanh khô gắt. Phía trên, Minh lướt nhanh, tay cầm kìm cắt dây như vũ khí. Cầu thang không hoạt động ngả dốc khiến đôi chân Lâm tê dại nhưng anh không dám chậm. Minh vượt góc cua tầng 2, quẹo vào lối siêu thị mini cũ. Trong bóng tối, Lâm nghe tiếng thủy tinh vỡ. Minh lục quầy dược tìm vật liệu làm đèn. Đèn pin anh lia bắt ngổn ngang chai lọ. Bóng Minh phóng qua giá kẹo, xô đèn nguy hiểm xuống đất tóe lửa xanh cú nhiễu điện cố ý. Bụi đường dây cũ bén lửa, tia sáng phập phù. Cùng lúc, nhóm kỹ thuật cắt cầu giao tổng, đèn khẩn cấp tầng 2 phụt, chỉ còn ánh trăng thưa lọt qua lỗ mái nứt. Lâm bật đèn gắn chán, đuổi sát. Bỗng Minh quặt vào phòng đông lạnh, cánh cửa thép dày nặng. Lâm lao tới, kịp thò chân kẹp mép cửa, tránh bị nhốt. Hơi lạnh phá hôi mùi thịt ôi, nhiệt kế âm 3 độ làm kính đèn mở xương. Minh đứng lùi cuối kho, vòng dây kìm cắt ngang cổ tay như con tin tự bắt chính mình. Anh ta quát khàn, đèn, cho tôi ra. Tôi về với con. Lâm giơ hai tay trống, nói bình tĩnh, Lan và Kiên đang tới. Xe họ kẹt tàu, anh chờ thêm chút thôi. Minh lắc đầu, hơi thở khói trắng, mắt đỏ tia. Họ không đến. Các người lừa tôi. Lâm chậm rãi tiến, chân dẫm lên tảng bơ đông cứng kêu rắc rắc. Anh kể nguyên văn cuộc gọi của Lan, chi tiết cách chị mô tả nốt ruồi ở cổ Minh, kỷ niệm 3 người ăn kem dừa bến Thạch Hãn. Mỗi câu như đặt một hòn đá lót lối giữa vực. Minh lưỡng lự, quai hàm giật giật, đầu gối trùng xuống. Lâm vươn tay, hạ giọng, con dao cũ của anh nguy hiểm. Đưa tôi cái kìm, tôi nhốt nó chung với dao. Minh nén thở, đưa kìm. Vừa lúc ấy, bộ đàm Lâm rẽ quãng ngắn, đội cơ động đang khóa cửa chính. Minh giật bắn, ngỡ cuộc phục kích. Anh ta quăng thùng dầu ăn đập vỡ bóng đèn, kho đông tối sầm. Lâm nghe tiếng guốc nhựa của Minh chạy, lòng lạnh toát. Anh bật đèn chán dự phòng, lao theo. Minh phá cửa hậu kho đông lạnh, dẫn ra hành lang kỹ thuật, hẹp đến mức 2 người vào vai. Lâm biết khu này chưa được nhóm kỹ thuật thăm dò, có hố thang máy bỏ hoang sâu 10 mét. Tiếng chân Minh vang nặng dồn, rồi đột ngột im, thay bằng tiếng sắt lách cách. Lâm khựng, hố thang máy ngay trước. Anh chĩa đèn, thấy nắp sắt mở phân nửa. Minh bấu mép. Khoảng trũng đen há miệng, gió lạnh mùi dầu mỡ. Không còn đường cho tôi. Minh thều thào,
để tôi tự biến mất. Lâm lao, chụp cổ tay anh ta trước khi trượt. Bàn tay Minh xương sầu, lạnh như thanh sắt. Đừng, Kiên đang tới, anh bỏ nó mồ côi à? Lâm quỳ, lấy toàn thân chặn lưng Minh, tay kia mò khóa thang, cố kéo. Tấm thép lằn cạnh sắc cứa vào mắt cá, máu anh tuôn nhói. Minh gồng thoát, nhưng Lâm đập đầu vào vai anh. Giết, tôi cũng mất cha. Anh không hiểu cảm giác đứa trẻ khát một cái ôm. Minh khựng. Lâm nắm cơ tam đầu, dồn sức, lôi anh lùi khỏi miệng hố. Họ ngã dúi xuống sàn, thở dốc. Đúng lúc ấy, đèn pin chán của Hiếu dọi tới, kèm 3 sĩ quan sau lưng. Anh ra hiệu im, từ từ vòng còng mềm vải quanh cổ tay Minh. Minh mệt lả, không phản kháng. Hiếu gật Lâm, ổn. Lâm gấp gáp, bác sĩ đâu? Vi chạy đến, mang theo ống tiêm an thần liều nhẹ. Minh nhìn Kim run, nhưng không chống. Lâm siết tay anh, nói, chỉ làm anh dễ thở, không phải trừng phạt. Kim ngập dưới da, lòng Lâm đau nhói nhớ cảnh y tá tiêm morphine vào tay cha những ngày cuối. Minh lim dim, mạch dần chậm. Họ dìu Minh qua hành lang, đèn khẩn cấp phục hồi. Khi nhóm tới sảnh chính, Lâm thấy ngổn ngang ba lô và đồ vặt của Minh đặt sẵn bên cột, như thể anh ta thu dọn trước định rời đi. Bao tải cũ mở hé chăn, vài hộp sữa, tập vở Kiên, cả chiếc xe đồ chơi đỏ không bánh. Lâm khom lưng, nhét xe vào ba lô, bảo chờ nơi cửa, mắt hoe đỏ. Cổng thủy lực mở cho chiếc xe bán tải cứu hộ tiến sát, vẫn chẳng còi, chỉ duy nhất đèn báo hiệu vàng vờn bóng người. Khi bánh xe lăn, Lâm theo cửa sổ nhìn vào, mình tựa lưng ghế, đầu ngả, nhưng trên môi thoáng nét nhẹ như ngủ yên. Lâm tháo tay nghe, bước thẳng vào lòng trung tâm. Mùi ô dê, mùi mồ hôi, máu lẫn mỡ cũ cuộn xoáy thành cơn buồn nôn, nhưng anh vẫn nán. Hiếu bảo sẽ đóng niêm toàn bộ phòng kỹ thuật. Lâm xin 10 phút. Anh trở lại hang đầu tiên phía sau phòng điện. Trong ánh đèn pin, bức tường ghi chi chít ngày tháng anh đếm được hơn 2.000 ô, mỗi ô vạch ngang đế giày trẻ con. Anh đặt lên đó tờ giấy mới viết, thứ 7, Kiên đã vào, trung tâm không còn đóng cửa. Rồi anh để chiếc xe đồ chơi đỏ dưới vệt tường, chiếc xe mình giữ như giữ hơi thở đứa con. Gió hành lang thổi đèn pin trao nghiêng, chiếc xe đỏ khách không động cơ xoay bánh bằng nguyện ước, lặng lẽ hướng vào sâu phòng tối, nơi giải ô đánh dấu 2.000 đêm vừa kết thúc. Sau nửa giờ, Lâm khóa cổng phụ, ký biên bản bàn giao. Khi xe cảnh sát chở Minh mất hút, trời đổ mưa ngâu, nước suối mái tôn. Anh ngẩng mặt, để giọt lạnh rửa vệt máu khô dưới cằm, nghe tiếng mưa rơi len vào sảnh, như trăm người xé giấy vỡ. Bóng cột điện lay, phản lên kính vỡ. Lâm không biết An Phúc Plaza có hồi sinh dưới tay nhà đầu tư hay vẫn đổ nát, nhưng anh chắc chắn tốp công nhân ngày nào sẽ không còn kể chuyện ma. Họ sẽ kể về người đàn ông sống lặng trong tường, được kéo ra ánh sáng bởi một bảo vệ trẻ dai dẳng tin rằng, sau những vết bẩn và tiếng vọng đêm, con người vẫn đáng cứu. Sáng hôm sau, Lâm dậy trong phòng trọ chật, băng cá nhân dính khô máu. Tin nhắn hiện trên điện thoại, số lạ gửi ảnh bé Kiên ôm xe đồ chơi lúm lúm cười trong phòng bệnh. Bên cạnh là Minh gầy nhưng sạch sẽ, vai trắng băng gạc. Dòng chữ, anh ấy nói sẽ bắt đầu lại. Cảm ơn anh, chú Lâm. Lâm thở dài khoan khoái, áp lưng vào tường. Phía bên kia tường không còn tiếng bước len lỏi, chỉ có bình minh ngoài cửa sổ. Anh chợt nhớ mình chưa thôi việc. Sàn trung tâm vẫn cần lau, camera cần sửa, hố thang cần hàn nắp. Công việc ngày mới bắt đầu, không huyễn hoặc, không kèn, không còi, nhưng trong mỗi bước chân, anh mang theo câu trả lời cho nỗi sợ đầu tiên. Đôi khi, điều ta gọi là bóng ma chỉ là người lạc lối đợi bàn tay chìa ra đúng lúc. Mưa rơi tỉ tách suốt tuần khi An Phúc Plaza đóng cổng chờ quyết định sang nhượng. Và trong cơn mưa dai dẳng ấy, Lâm kết thúc buổi trực cuối cùng bằng cách xoay chiếc chìa khóa to nặng mang logo trung tâm. Nghe tiếng ổ khóa khép vào nhau nặng nề như tiếng sập màn sân khấu. Anh ghì vai đỡ cánh cửa kính vốn đã lỏng bản lề, hít thật sâu mùi ẩm ngai ngái pha mùi sơn mới của dãy gỗ che tạm những ô cửa vỡ. Thượng úy Hiếu đứng trong bóng mờ, chào anh bằng nghi thức ngắn gọn, rồi rút quân. Sau họ chỉ còn tiếng mưa gõ trần tôn. Không còi hú, không đèn xanh đỏ, cũng không còn bóng người len lỏi trong tường. Đêm ấy Lâm ngủ chập chờn, tâm trí tua lại cảnh xe cứu thương len khỏi bãi đỗ, bánh xe xoáy nước đọng thành vòng tròn. Trong khoang sau, Minh nửa thiếp nửa tỉnh, tay ôm ba lô, còn bác sĩ Vi thầm trò chuyện để anh bớt căng thẳng. Lâm vẫn nhớ khoảnh khắc ngọn đèn đường phản chiếu trên kính xe, dọi đôi mắt Minh mở hé. Trong giây phút ấy, ánh hoang dại bao đêm nhường chỗ cho vẻ trống vắng, tựa cánh cửa cũ vừa hé thấy dây leo ngoài trời. Hình ảnh ấy cuốn lấy giấc ngủ Lâm,
đưa anh trở về hành lang đỏ đèn khẩn cấp, chỗ Minh giơ cuốn sách Montessori để báo rằng mình còn ước mơ dạy dỗ con. Một tháng trôi đi, thành phố vào mùa thi, tiếng ve nung đường nhựa phồng rộp. An Phúc Plaza nằm im lìm giữa khu đất thương mại, bảng bán cho thuê to như tấm áo vá che tên cũ. Tòa nhà đột nhiên nổi tiếng sau bài phóng sự người sống trong tường được phát trên bản tin buổi tối. Phóng viên đứng trước cổng, kể chuyện bảo vệ trẻ kiên trì giải cứu một người đàn ông cô độc. Lâm không có mặt trên khung hình, nhưng tên anh được đọc tròn, và câu nhắn bóng ma đôi khi chỉ là người bị lãng quên được cắt làm trích dẫn lan trên mạng xã hội. Bạn học cũ gọi tới hỏi có phải anh hành động như cảnh sát chìm. Anh chỉ cười, bảo mình vẫn là bảo vệ, chỉ may mắn đúng lúc. Từ bệnh viện tâm thần, Vi gửi tin nhắn mỗi tuần. Tin đầu tiên đính kèm ảnh chụp Minh ngồi ghế gỗ trong vườn, áo bệnh nhân xọc kẻ phẳng phìu, mặt hốc hác nhưng yên. Phía trước anh, Kiên bẽn lẽn cầm tập vở, xòe trang vẽ hai cha con đứng dưới tòa nhà mái cong nhiều tầng, trên nóc để chữ An Phúc mới, chữ Plaza bị gạch ngang. Lâm nhấn giữ ảnh thật lâu, cảm giác ngón tay mình chạm vào khoảng trắng giữa hai đầu bút chì. Ngày thứ 35, Lan bế con trai bước vào phòng tư vấn, ngập ngừng trước ngưỡng cửa nơi Minh ngồi chờ. Căn phòng sáng dịu, mùi hoa oải hương nhẹ, Vi đứng ngoài, ra hiệu nhân viên kéo rèm mỏng để mọi người có chút riêng tư. Sau 5 phút im phăng phắc, Kiên rời tay mẹ, tiến lại gần bàn, đặt lên mặt gỗ phẳng chiếc xe đồ chơi đỏ Lâm đưa hôm chuyển viện. Minh nhìn xe, rồi nhìn con, giọng khàn như chưa từng nói, xe con mất bánh, bà giữ để con không quên. Kiên cúi, xoay bánh còn lại, tiếng nhựa lách tách như tách vỏ hạt dưa giữa mùa hè tuổi thơ. Lan khóc, giọt nước mắt thấm áo sơ mi giặt kỹ nhưng không che được vệt sờn cổ. Minh bật dậy, suýt đánh rơi ghế, anh ôm con, và tiếng khóc bật ra như vòi nước bị vặn quá nhanh. Lâm không chứng kiến khoảnh khắc ấy, nhưng Vi kể cho anh qua điện thoại, giọng cô lẫn tiếng ồn xe bus buổi tối. Em chưa từng thấy người đàn ông nào run nhiều vậy, anh ạ. Giống như cánh cửa nặng cuối cùng mở, nhưng bên trong chỉ toàn mưa. Lâm rời An Phúc Plaza sau khi bàn giao chìa khóa. Anh nộp đơn xin vào đội bảo trì cơ khí khu phức hợp sân vận động mới, công việc kết nối dây điện trụ đèn và hàn khung thép mái che. Ban ngày, anh leo thang giàn giáo, dưới chân là mặt sân xanh vô tận, trên đầu là bầu trời cao không vướng trần. Thỉnh thoảng, anh sẽ sờ vết sẹo mỏng ở mắt cá di chứng cuộc giằng co cạnh hố thang máy để nhắc mình về những tầng tường đêm cũ. Đêm về, anh viết nhật ký, không dài dòng. Hôm nay gió từ hồ thổi lên giàn giáo, nghe rõ tiếng cờ phấp phới, không còn mùi bụi bẩn tường kín. Mỗi lần viết đến đoạn không còn mùi bụi bẩn, anh chợt thấy sống mũi cay. Chắc đâu đó, mình cũng viết điều tương tự khi học xong liệu trình đầu tiên, như một môn sinh học lại hít thở lâu sau khi đi qua đường hầm. Cuối tháng 8, Hiếu báo tin An Phúc Plaza chính thức sang tay tập đoàn bán lẻ Nhật Bản, sẽ cải tạo thành siêu trung tâm công nghệ và trường nghề mini. Bản vẽ cải tạo đăng trên website cho thấy khu vui chơi trẻ em cũ phá bỏ mở thông tầng, lắp giếng trời lấy ánh sáng tự nhiên. Từ giờ sẽ không có góc tối cho ai trốn, Hiếu nhắn, kèm biểu tượng nháy mắt. Lâm cười một mình, nhưng khi mở bức vẽ tầng hầm thấy vách thang máy bỏ hoang được đổ bê tông lấp kín, tim anh se lại như thể khoảng đen ấy chính là nơi anh nắm cánh tay Minh kéo khỏi hố. Thêm bê tông là hợp lý, song anh vẫn lẩm bẩm, hố tối có công việc riêng, nhắc người ta đừng quên ai từng rơi. Ngày 2 tháng 9, Vi hẹn Lâm tại quán cà phê sân sau bệnh viện. Cô đưa anh phong thư nâu ghi nộp cho cán bộ quản giáo. Bên trong là bản đề nghị cho Minh tham gia lớp hướng dẫn điện lạnh nghề. Lâm trợn mắt, em nghĩ sớm thế. Vi lắc đầu, cười nhẹ, thật ra là ý anh Minh. Anh ấy bảo từng sửa điều hòa cả đời. Nếu dạy học viên mới, anh ấy có lý do mặc áo sạch mỗi ngày. Tối đó Lâm ngồi bàn gỗ phòng trọ, viết 4 trang phụ lục mô tả kinh nghiệm Minh trong tường kỹ thuật, cách nối ống điều hòa tận dụng ống cũ, mẹo tắt camera mà không làm chập, phương pháp nuôi mình bằng mạch nhỏ pin và bóng led. Khi gặp Thư, anh khựng, biến mẹo trốn thành bài học hợp pháp, liệu có mỉa mai. Anh chắt lưỡi, thêm dòng cuối, không kỹ sư nào thành nghề nếu không từng vặn ốc sai. Quan trọng là sau sai lầm, họ hiểu vì sao vặn lại đúng. Một chiều chớm thu, Lâm nhận điện thoại của Lan. Giọng chị run, nhưng có ánh cười, em xin nghỉ dạy thêm. Xin vào căng tin bệnh viện để gần Kiên. Mình sắp đủ điều kiện chuyển sang cơ sở cộng đồng. Thứ Bảy, nếu anh rảnh, mời anh tới lớp trị liệu xem mình dạy Kiên sửa quạt bàn. Lâm ậm ừ nhưng tim đập dồn. Anh chưa sẵn sàng đối diện Minh bên ngoài tường, không phải vì sợ, mà lo ánh mắt người cha ấy khiến anh nhớ cha mình. Đêm dài, anh đứng trên sân thượng khu trọ, nhìn những khối chung cư nhấp nháy đèn như chip set khổng lồ. Đâu đó,
một căn phòng sáng xanh hắt xuống đường nhựa. Anh tưởng tượng hai bóng người cúi trên quạt, một lớn, một nhỏ, tiếng tuốc nơ vít lanh canh, và nghĩ có lẽ mình nên đến. Trong khi ấy, tin tức về việc cải tạo An Phúc Plaza thành viện công nghệ thực hành lan nhanh. Tờ rơi online mời thanh thiếu niên nộp hồ sơ học miễn phí 2 năm, cam kết có việc làm. Bảo gọi Lâm, giọng run vì mừng. Tin tốt, họ mời cậu làm giám sát an ninh an toàn công trình, mức lương gấp rưỡi. Lâm tươi cười, định đồng ý, nhưng nghẹn khi nhớ mỗi viên gạch lát mới có nghĩa lớp bụi phấn anh từng rắc sẽ phủ lớp sơn bóng, không còn dấu chân trần. Anh hẹn gặp chủ đầu tư, yêu cầu duy nhất, dành một góc tường ở sảnh trưng tấm ảnh cũ khai trương để nhắc sinh viên về lịch sử tòa nhà. Chủ tư nheo mắt khó hiểu, nhưng cuối cùng gật, coi như bài học thương hiệu. Ngày khởi công, bầu trời trong lạ. Lâm mặc đồng phục mới, mũ bảo hộ đỏ, dẫn nhà thầu đi kiểm tra điểm nguy cơ. Trên hành lang tầng 2, ánh nắng lùa giếng trời tạm, hắt lên tường đã cạo sơn. Anh đứng nơi từng là lỗ khoét minh vào kho trú ẩn, nhìn mảng gạch chám kín, khẽ gọi bảo trì tới. Ông lão im lặng lấy bút chì, chấm một dấu chéo nhỏ. Hãy để nguyên, không đục. Anh kỹ sư người Nhật tò mò hỏi. Lâm đáp bằng tiếng Anh ngắc ngứ, historical mark, a place someone survived. Kỹ sư nhíu mày, rồi phác cười, humans matter. Lâm gật, siết múi vai đồng phục, thấy lưng mình ấm. Chưa, Lan dẫn Kiên tới đứng ngoài hàng rào công trình chờ xin gặp bảo vệ chú Lâm. Cậu bé mặc áo ba lỗ in robot, đội mũ cứng mini màu vàng. Khi thấy Lâm, Kiên vẫy, gương mặt rám nắng rạng rỡ. Bé dúi vào tay anh con ốc viết kèm băng giấy. Ba con nói, nếu con siết ốc chưa chặt, xin chú Lâm dạy lại. Lâm bật cười, nhấc bé qua rào, đội mũ cứng bố cỡ to trùm cả tai Kiên. Cả hai dạo trong sảnh, nơi tiếng máy cắt vang ngân. Kiên ngắm bức ảnh khai trương treo tạm, lắc lư, ngày xưa ba con ở đâu trong hình. Lâm chỉ góc trái mở, rồi chỉ vào gương mặt mình phản chiếu trên kính, nhẹ giọng, cậu ấy và mình giờ đều đứng đây, chỉ khác chỗ. Chiều muộn, Minh tới, mặc áo thun trắng in logo dự án, tay trái băng thêm lớp bảo hộ dày. Anh hơi lúng túng khi bước vào không gian rộng mở ngập nắng, như người vừa bước lên mặt nước sau bao năm lặn. Thấy Lâm, Minh cúi đầu thật thấp, không có lời cảm ơn khuôn sáo. Thay vào đó, anh đưa Lâm bảng thiết kế hệ thống chống cháy cải tiến. Tôi nghĩ bổ sung ống dẫn phụ sẽ tránh tắc nước nếu đường chính hỏng. Lâm nhận bản vẽ, nhận ra nét bút chì vạch cứng cáp y hệt sơ đồ camera ngày trước, chỉ khác lần này dùng để bảo vệ, không để lẩn trốn. Anh vòng tay ôm vai Minh, cả hai không nói gì. Hơi ấm qua lớp áo thun mỏng đủ truyền thông điệp, chúng ta vẫn là con người, không phải bóng. Khi trời tắt nắng, Lâm đứng tầng 4 nhìn xuống ô thông tầng đang mở. Công nhân tháo tấm tre, để lộ khung trời màu hổ phách, những đàn én quét qua. Gió đưa mùi gỗ mới sợi vào hành lang, thay hẳn mùi mốc. Vị giám sát người Nhật tiến đến, điểm vào bản vẽ, nói, anh Lâm, lỗ thông khí cũ này chúng ta giữ, biến thành gallery kể câu chuyện tòa nhà. Lâm bất giác xoa xẻo mắt cá. Anh tưởng tượng sinh viên tương lai đi qua, đọc biển, ở đây từng có người trú ngụ suốt 6 năm. Biết đâu, ai đó lắc đầu ngạc nhiên, rồi rút ra bài học về quan tâm tới kẻ vô hình, tựa cách anh từng thắp đèn pin vào khe tường. Đêm cuối tháng, Lâm trở lại phòng trọ, mở nhật ký, dòng chữ mực lam chạy trong ánh đèn bàn. Hôm nay, An Phúc Plaza chính thức thành trung tâm công nghệ An Phúc. Minh trở thành giảng viên thực hành cấp xưởng. Buổi đầu anh sẽ dạy bài kiểm tra mạch điện an toàn. Kiên ngồi bàn đầu. Bảo nghỉ hưu, nhưng xin làm cố vấn an ninh. Bảo rằng muốn ngồi ghế gỗ tầng trệt uống trà ngắm sinh viên lên xuống. Tôi, người bảo vệ từng sợ tiếng bước chân trong tường, bây giờ kiểm tra an toàn ánh sáng. Bảo rằng ở đâu sáng quá cũng có lúc chói, phải lắp rèm cảm biến. Chẳng ai nhắc ma nữa. Song tôi biết, những cái bóng khác vẫn lang thang khắp phố, ẩn sau lớp tường vô hình của cô độc, bệnh tật, nghèo. Tôi không đủ sức phá mọi vách tường, nhưng nhớ bài học đầu, hãy lắng nghe tiếng chân thật nhỏ. Anh đặt bút, gấp trang cuối, khép sổ. Ngoài cửa sổ, đèn thành phố rực rỡ in lên mây, lấp lánh như muôn mắt hy vọng. Lâm duỗi vai, mở cánh cửa ban công, để gió đêm tràn vào, mang theo tiếng công trường xa xa vẫn rền máy khoan. Đó không còn là tiếng vang đáng sợ của bức tường bị khoét, mà là hơi thở của một tòa nhà đang được hồi sinh cả những người từng lạc bên trong nó, lẫn người đã tìm thấy mình nhờ lần theo bóng tối ấy.